các bạn, mình là Kim đây. Khoảng thời gian 9 tháng mang bầu đem lại rất là nhiều thay đổi cho các mẹ bầu từ thể chất, tinh thần lẫn cảm xúc. Việc nhận biết được những thay đổi thì rất là quan trọng. Và một trong những thay đổi gây khá là nhiều lo lắng sợ hãi cho các mẹ bầu đó là sự thay đổi về mặt huyết học, tức là thay đổi về các thành phần của tế bào máu như là tiểu cầu, hemoglobin, hồng cầu và bạch cầu. Và trong đó thì có hiện tượng là tăng số lượng bạch cầu khi mang thai. Như vậy thì bạch cầu là gì? Chức năng của nó như thế nào? Khi mang thai thì số lượng bạch cầu có thay đổi hay không? Và nếu có sự tăng số lượng bạch cầu thì có nguy hiểm gì cho mẹ bầu hay không? Hãy đi cùng Kim để khám phá ra những thông tin thật thú vị và bổ ích qua video này nhé! Bạch cầu là gì? Các tế bào trong hệ thống miễn dịch là các tế bào máu trắng bạch cầu. Chúng giúp cơ thể chống lại các nhân tố lạ và tiêu diệt bất kỳ nguy cơ có hại nào. Ngoài ra, bạch cầu cũng xuất hiện ở hầu hết các cơ quan, bộ phận. Mặt khác, mức độ tăng bạch cầu hoặc giảm bạch cầu sẽ trở thành chỉ số để xác định bạn có đang khỏe mạnh hay không. Vai trò của bạch cầu. Các tế bào bạch cầu được sản xuất trong tủy xương có nhiều chức năng khác nhau dù chúng mang cùng mục đích là tăng cường chức năng hệ miễn dịch. Bạch cầu đa nhân trung tính neutrophil. Đây là loại bạch cầu có số lượng nhiều nhất và có vai trò chống lại tình trạng nhiễm khuẩn hoặc nấm. Bạch cầu đơn nhân monocyte có nhiệm vụ rút và hút chất độc hại của vi khuẩn, cuối cùng tiêu diệt chúng. Bạch cầu ái toan eosinophil. Đây là những người lính che chắn cơ thể để chống lại ký sinh trùng và phản ứng dị ứng khi mang thai. Bạch cầu ái kiềm basophil. Dù có thể ít hơn 1% trong tổng số tế bào bạch cầu, nhưng chúng làm việc chăm chỉ để điều chỉnh lưu lượng máu và tăng các tế bào nhằm duy trì hệ thống miễn dịch hoạt động ổn định khi mẹ bầu đang mắc bệnh. Bạch cầu lymphocyte. Chúng tạo ra các kháng thể chống lại các tế bào lạ và phá hủy chúng. Sự thay đổi số lượng bạch cầu. Việc tăng hay giảm các chỉ số bạch cầu đều sẽ dẫn đến các thay đổi trong cơ thể khi mang thai. Đây là một yếu tố quan trọng gây ra sự mất cân bằng do máu có hiện tượng bị biến đổi. Tổng lượng bạch cầu tăng trong trường hợp hệ miễn dịch phản ứng với tình trạng nhiễm trùng. Nguyên nhân có thể là do chấn thương, mang thai, dị ứng hay rối loạn tự miễn. Các triệu chứng khi tăng bạch cầu như sốt, chóng mặt, phản ứng dị ứng và viêm. Tổng lượng bạch cầu giảm khi tình trạng nhiễm trùng chi phối các tế bào làm cho hệ thống miễn dịch yếu đi và làm suy yếu cơ thể. Nguyên nhân có thể do suy tủy, nhiễm trùng huyết. Các triệu chứng của giảm bạch cầu như là lãnh cảm, mệt mỏi, các biến chứng nặng của nhiễm trùng. Phụ nữ mang thai sẽ gặp một số dạng thay đổi bạch cầu và thường là vô hại. 1. Bạch cầu đa nhân trung tính. Các tế bào này thường gia tăng trong thai kỳ nhưng nó không nguy hiểm cho cơ thể hoặc thai nhi. Chỉ số bạch cầu trung tính tăng cho thấy tủy xương đáp ứng tốt đối với việc tăng sản xuất tế bào hồng cầu. 2. Bạch cầu đơn nhân. Khi bắt đầu mang thai, hệ thống miễn dịch của người mẹ sẽ trải qua các thay đổi để tránh tấn công thai nhi. Một trong những sự khác biệt được quan sát thấy là việc gia tăng của bạch cầu đơn nhân monocyte. Tuy nhiên, tác dụng phụ của quá trình này nằm ở việc nó có thể dẫn đến một số biến chứng nhất định trong thai kỳ như là tiền sản giật. Để loại bỏ mối nguy hại tiềm ẩn, bác sĩ có thể khuyên mẹ bầu nên làm thêm xét nghiệm khi chỉ số bạch cầu đơn nhân được đánh giá là quá cao. 3. Bạch cầu ái toan eosinophil. Hầu như không có thay đổi về số lượng của các tế bào này. Bất kỳ thay đổi nào cũng sẽ là dấu hiệu cho thấy khả năng miễn dịch yếu hoặc bà bầu đang bị nhiễm trùng. 4. Bạch cầu ái kiềm basophil. Không có sự thay đổi gây hại nào đáng chú ý của bạch cầu basophil trong thời gian mang thai. 5. Bạch cầu lympho. Chỉ số tế bào lympho sẽ giảm trong 2 tam giác nguyệt đầu tiên và tăng trong tam giác nguyệt cuối cũng như sơ sinh. Những thay đổi này đến từ sự ức chế hoạt động miễn dịch trong thai kỳ. Chỉ số bạch cầu bình thường khi mang thai. Tổng số tế bào bạch cầu ở phụ nữ không mang thai trung bình từ 4.500 đến 11.000 trên 1 mm khối. Khi mang thai, số lượng tối thiểu đạt duy trì là 6.000 trên 1 mm khối. Trong tam giác nguyệt thứ 3, chỉ số bạch cầu an toàn thường dao động trong khoảng 12.000 đến 18.000 mm khối. Nguy cơ là gì nếu chỉ số bạch cầu tăng cao khi mang thai? Khi hệ thống miễn dịch tự điều chỉnh để thiên thần nhỏ phát triển bên trong thì có khả năng chỉ số bạch cầu tăng theo từng quãng thời gian khác nhau. Tuy nhiên, điều này không hề khác thường và ít cần đến biện pháp cấp cứu. Tuy nhiên, nếu mẹ bầu xuất hiện các triệu chứng đáng lo lắng như sốt, tăng huyết áp, căng thẳng cấp tính hoặc bất kỳ vấn đề nào khác liên quan đến miễn dịch, hãy đến bác sĩ ngay lập tức. Nguyên nhân khiến chỉ số bạch cầu tăng khi mang thai.
Các nguyên nhân gây ra hiện tượng tăng hoặc giảm bạch cầu phụ nữ mang thai hoặc không mang thai là tương tự nhau. Chỉ số bạch cầu tăng quá cao nhưng không rõ lý do sẽ gây ra nhiều bệnh lý khác nhau và mẹ bầu nên tránh một số yếu tố có thể kích thích tình trạng này. Chúng bao gồm: 1. Stress căng thẳng. Sự căng thẳng khi mang thai không chỉ do cảm xúc mà còn do sự thay đổi về thể chất. Stress khiến chỉ số bạch cầu tăng cao hơn tỷ lệ thông thường để bảo vệ cơ thể khỏi những ảnh hưởng tiêu cực. Do đó, mẹ bầu nên tập yoga và thiền để loại bỏ những căng thẳng. 2. Nhiễm trùng. Bất kỳ hình thức nhiễm trùng do vi khuẩn hay nấm và gây nên các bệnh từ cảm lạnh thông thường đến nhiễm trùng đường tiết niệu đều khiến chỉ số bạch cầu tăng khi mang thai. Mẹ bầu nên thận trọng nhằm giữ an toàn cho bản thân bằng cách tăng cường bổ sung vitamin cần thiết, vệ sinh sạch sẽ vùng kính. Hệ thống miễn dịch của bạn đang phải làm việc cực lực hơn bao giờ hết trong thời gian mang thai, do vậy hãy chăm sóc cơ thể thật tốt bạn nhé. 3. Viêm. Các bệnh viêm và phản ứng dị ứng liên quan cũng sẽ dẫn đến hiện tượng chỉ số bạch cầu tăng, bởi trong các trường hợp này các tế bào bạch cầu vội vã đến các khu vực cần giúp đỡ và phát triển tại đó khiến cơ thể chưa kịp phản ứng. Tuy nhiên, bạn có thể áp dụng kỹ thuật cũng như hạn chế tối đa việc tiếp xúc với những tác nhân gây dị ứng để hạn chế tình trạng trên. 4. Bệnh bạch cầu hoặc các bệnh tự miễn. Các bệnh tự miễn như là bệnh Crohn và Graves hoặc bệnh bạch cầu đều làm tăng các tế bào bạch cầu không chức năng. Không giống như trong các trường hợp khác, các tế bào này không làm gì cả mà chỉ tăng đến mức đáng báo động. Vô số thay đổi trong cơ thể sẽ xảy ra trong khi mang thai và thậm chí sau đó nữa. Tăng bạch cầu trong thai kỳ không phải là điều đáng lo ngại, nhưng bất kỳ dấu hiệu suy yếu miễn dịch nào cũng nên được quan sát kỹ lưỡng. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã xem video và theo dõi kênh. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video sau.